Đây là một cái tủ lạnh sáp inverter rất mới mọi người. Tủ này là như là khách báo là thợ nhận rồi, nhưng mà cũng kiểm tra bo mạch là bị mất nguồn từ trong bo ra quạt, cho nên là thợ cũng trả lại. Thì clip ngày hôm nay mình chia sẻ cho tất cả mọi các bạn xem. Hiện tại cái tủ này là block máy vẫn chạy nha, rồi trong này nó có độ mát thôi, chứ độ đông đá thì nó không có đông nha mọi người. Thì trong clip ngày hôm nay mình chia sẻ cho tất cả mọi các bạn xem. Anh em nào biết rồi xin bỏ qua. Thì đối với những dòng tủ sáp này thì đa số nó bị hư cái nguồn cấp ra quạt á, nó hư là theo thợ trước đoán rằng là nói là cái này là bị hư con IC mà khiển ra quạt nha mọi người. Thì đa số những quạt tủ sáp này thì đa số thường hay cái đó, hay bị hư con IC đó, IC mà cấp nguồn ra quạt á. Thì khách yêu cầu là mua cái bo mạch khác để mà thay thế. Thì theo clip này thì mình chia sẻ cho anh em là cái cách để mà đấu độ một cái quạt để cho nó khỏi có tốn tiền mua cái bo mạch mới nha mọi người. Rồi bắt đầu mình tháo cái nắp ra, mình kiểm tra cho tất cả mọi các bạn xem. Thì đối với những dòng tủ sáp này nó hư những trường hợp này thì đa số là phải mua bo mới thay, vì cái linh kiện này thì không có bán trên thị trường nha mọi người. Rồi để mình tháo ra mình tiếp tục chia sẻ cho mọi người các bạn xem. Nói chung là cái block máy thì vẫn chạy, hơi lạnh vẫn có, nhưng cái quạt nó không có hút được để nó thổi ra. Thì anh em nhìn nè, cái tủ là hiện tại là cái độ đông rất tốt nha, xả cũng rất tốt, nó bám tiết xương vậy thôi, chỉ còn thực tế ra thì cái quạt nó không có chạy, cho nên là nó không có đông được. Thì khách cũng kêu thợ trước tới kiểm tra rồi nhưng bị hư cái bo, cho nên là thợ mới trả lại, yêu cầu khách mua bo mới. Nhưng mà sẵn clip này thì mình chia sẻ cách độ một cái quạt để cho anh em xem nha. Thì đối với cái tủ này thì nói chung là cái dàn lạnh anh em nhìn nè, thì nó bám tiếp cái này thì rất là đều nha mọi người, đều cho nó không phải là nó bị hư bù xả nha. Tại vì nó không có cái quạt nó hút ra, cho nên ở trên mặt trên nó có bám một cái dàn tuyết trắng gì á, cho nên mà mình kiểm tra là thấy cái độ xả đá này là đông tuyết rất tốt, chứ không đến nỗi gì mà không phải là hư bộ xả đó nha mọi người. Nhưng mọi người anh em xem là hiện tại cái quạt không có chạy nha, cái quạt không có chạy. Thì cái quạt này thì anh em là rất là dễ lầm. Nhiều người vô thấy cái tủ sáp này mà thay tưởng là cái quạt bị hư, mua quạt mới về thay, thì thực tế là thay cái quạt rồi nó không chạy nha mọi người. Tại nó hư là cái nguồn cấp từ trong cái bo ra đến quạt nha. Anh em có xem mình cách mình kiểm tra như thế này rồi tự động sẽ biết thôi. Thì cái phương pháp có nhiều anh em là dùng một cái mua một cái quạt thường, rồi anh em là đấu qua cục biến thế, qua diode, qua tụ. Còn bây giờ là mình đấu trực tiếp direct cho anh em xem nha. Đây hiện tại giờ mình lấy một cái quạt khác nè, mình găm vào cái sóc của cái quạt đó, rồi mình gắm điện cho anh em xem nha. Như thế này là mới biết được hư trong bo nha anh em, chứ còn anh em là dễ làm hàng lắm nha, rất là dễ làm. Nguyên tắc của cái hư trong cái đường bo ra thì anh em cứ gắm điện vào, thấy quạt nó chạy trong vòng tích tắc khoảng vài giây, là khoảng 10 giây đến 15 giây là nó tắt nha mọi người, chứ nó không có chạy là liên tục nha, rất dễ làm hàng đó. Rồi bây giờ bắt đầu mình gắm điện để mà xem cái quạt nó chạy như thế nào nha mọi người. Rồi thì hiện tại anh em nhìn thấy cái quạt nó chạy không? Đó, cái quạt rất chạy, nó đang chạy tốt đó. Rồi bắt đầu nó ngưng nè, nó ngưng. Thì mình kết luận là anh thợ trước đoán đúng bệnh nha mọi người, nó bị hư cái đường từ IC cấp lệnh ra cho nguồn ra cho cái quạt này, cho nên là nó triệu chứng thế này. Thì khi anh em kiểm tra một cái tủ sáp thì thấy cái trường hợp gì là biết chứng tỏ là bị hư rồi nha mọi người, không cứu quản được nha, chỉ trường hợp mua bo mới thôi. Trường hợp này mua bo mới thôi mọi người. Rồi bây giờ bắt đầu là mình sẽ độ cho anh em cái cách độ cái quạt như thế nào để cho nó phù hợp, khỏi tốn tiền.
với khách hàng. Thì bắt đầu mình tháo bo ra nè. Thì ở trong này á, cái bo của nó là cái dây màu trắng á, là dây tốc độ quạt nha mọi người. Còn dây màu đỏ là dây 12V. Thì anh em đó nó gồm là dây đen, dây đỏ, dây trắng, dây vàng. Còn cái này là cái nguồn cấp từ ở trong bo nó ra, cái quạt nó bị hư rồi đó. Anh em phải lưu ý để ý cái chuyện đó nha mọi người. Thì đối với cái dòng tủ sáp inverter như thế này nha mọi người, thì mình giới thiệu sơ qua là đây là dây đỏ của nó nè, đỏ là 12V, dây trắng là dây chuyển đổi tốc độ quạt nha. Còn đối với cái quạt mà zin của nó thì nó chạy theo tốc độ nha mọi người, tốc độ tăng giảm nha. Thì đối với những trường hợp mà những cái tủ sáp thế này á, anh em thợ thầy rất bị lầm hàng, cứ là thay cái quạt vào nhưng nó chạy trong vòng khoảng là có thể là cái nó đến khoảng 1 phút, cái khoảng 10 giây 15 giây là nó sẽ ngắt hết chạy. Thì anh em nghĩ là cái quạt bị hư. Có nhiều anh em là đi mua một quạt mới về thay vào, nhưng mà thay vào thì cũng chạy không được. Thì đối với trường hợp là cái này nó bị hư cái đường lệnh bo cấp nguồn từ trong con IC ra cái quạt nha mọi người. Cho nên đối với trường hợp những cái bo này thì anh em thay rất là mất tiền. Bo này thì đôi chút là chỉ cái IC nó dán ép tử không thể thay được. Có nhiều người thợ thì phải mua bo mới, chứ thực tế ra cái quạt nó hơi bị cháy. Cho nên bây giờ cái phương pháp ngày hôm nay mình chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem. Mình chỉ mua một quạt này. Cái cách đấu quạt của mình thì rất là đơn giản thôi. Thì có nhiều trường hợp là anh em dùng mua những cái biến thế đấu qua diode và tụ lọc để nắng ra cái dòng điện 12V DC, móc đấu direct. Nhưng mà đấu cách đó là phức tạp đó mọi người, rất là phức tạp. Khi mà cái tủ ngắt thì cái quạt không ngắt theo được, phải đấu direct nha. Còn riêng mình mình chỉ dùng một cái quạt như thế này, mình móc từ trong bo ra, mình kiểm tra là cái dây đỏ là dây 12V DC, là mình kiểm tra mình đưa qua dây đen, dây vàng hay gì đó, coi cái tốc độ nào quạt nó chạy vừa là mình gắn vào nha mọi người. Nếu còn không có cần mà mua cục biến thế để mà đấu qua diode tụ lọc. Tại vì đấu những trường hợp là khi cái tủ ngắt thì nó không có ngắt cái quạt theo nha. Mình ráp thì cái quạt này thì nó chỉ chạy một tốc độ nha mọi người, không phải là chạy 2 tốc độ nha. Một tốc độ khi mà anh em mình canh cái tốc độ nào vừa thì anh em ráp ra thôi. Giờ mình thử cho tất cả các bạn xem nè. Rồi để mình gắn cái dây vào rồi mình thử nha xem. Thì đối với cái dòng trường hợp này là cái bo này là thợ trả nha mọi người. Gặp trường hợp này thợ trả nha, là yêu cầu là mua bo mới nhưng mà bây giờ mình cách hướng dẫn của mình độ nè. Rồi anh em gắm cái quạt vào dây, một sợi dây đỏ là dây 12V nha mọi người. Rồi anh em thấy quạt chạy chưa? Thì anh em phải tìm cái nguồn nào mà để chạy đúng vừa cái quạt, rồi cấp lên trên cái quạt nha mọi người. Rồi anh em đấu theo trường hợp đó là mình sẽ xài, chứ không có thay bo mới nha, tốn tiền. Thì phương pháp mình chỉ cho anh em rất là đơn giản thôi. Rồi bắt đầu mình sẽ mình thử như này, lần theo cái nguồn dây mà cái đường dây nó lên mình đấu với mọi người. Thấy quạt chạy ok chưa? Rồi bắt đầu mình chỉ rút cái sóc lên kia ra mình đấu qua cái quạt. Rồi sau khi mình dùng cái sóc cũ đó nha mọi người, sóc cũ nè, thì mình đang đấu vào cái dây đỏ của sóc riêng của nó, mình cắt ra, mình đấu vào cái dây đỏ của nó nè, dây 12V nè, vào dây của nó mình đấu vào sợi dây đen nha mọi người, sợi đen. Thì đối trường hợp này là mình dùng cái sóc cũ của nó mình găm lại, rồi mình bọc cái lớp keo xung quanh, lớp bọc xung quanh để cho nó trên cái quạt cho nó khỏi lắc nha, là mình ráp lại là ok. Đó, anh em làm theo phương pháp mình thì nói chung khỏi cần đi mua cái bo quạt hơi mới nha. Tại cái bo này là thợ đã kiểm tra là nó bị cháy IC quạt rồi, cho nên thợ trả lại, mình phải vô độ quạt như thế này. Thì phương pháp độ rất là dễ thôi, rồi mình chỉ ráp lại thôi, rất đơn giản mà. Dùng cái sóc cũ nó đưa vô lại thôi là ok. Rồi sau khi mình đổ quạt vào như thế này nha mọi người, thì đối với cái chùm dây của nó
thì anh em cắt đấu gì. Nếu đúng của nó này nha, là cái dây này là dây màu cái chùm nó riêng nó ra á, là dây màu xanh á, là nó nằm ra là dây vàng nha mọi người. Mình đổ sóc cho nó trùng luôn nè. Rồi bây giờ mình sẽ đấu lại, mình thử ok như thế nào cho cả một các bạn xem. Nhìn kỹ nè, cách độ như thế này để anh em sau này bắt chước khỏi cái tốn cái tiền thay cái bo mạch rất là tốn kém. Nếu mà ở đây mua cái bo mạch thì khá nặng tiền nha. Còn anh em cũng không có cần độ mà móc ra từ cái cục biên thế qua diode và tủ. Mình có làm nhiều rất là đơn giản gọn nữa. Khi tủ nó ngưng thì cái quạt ngưng luôn. Rồi mình ráp cái nắp bo nó xong rồi mình gắn cho mời các bạn xem. Rồi sau khi mình đã gắn quạt xong, anh em nhìn thấy cái quạt nó chạy nha, ok nè. Thì đối với những cái phương pháp là khi mà gặp những cái tủ lạnh mà nó hư cái đường bo của cái quạt á, thì cái cách độ quạt thì anh em độ như mình thế này, chứ đừng có mà kiểu mà mua cái tụ điện, mua cái cục biến thế và gắn qua diode đấu tụ lọc vào nó rắc rối mọi người. Mình làm cái này á, thì đôi lúc ra thì anh em nhìn thấy nó gọn gàng, mà khi cái tủ nó ngắt á, thì cái quạt ngắt luôn nha. Rồi bắt đầu mình ráp lại xong mình chia sẻ cái cách mà chỉnh ngăn đông và ngăn mát cho phù hợp với cái tủ. Rồi sau khi mình ráp quạt xong, tủ chạy tốt, bây giờ mình chia sẻ cách mà để mà chỉnh ngăn lạnh và ngăn đông cho nó phù hợp với nhiệt độ của tủ lạnh nha mọi người. Trong những trường hợp này là rất nhiều anh em hỏi mình là cách chỉnh tủ để như thế nào để cho nó phù hợp á. Tùy theo tủ nha, có những dòng tủ ở đây là nó xài một cái liên bản nằm bên này, còn đây là một cần gạt. Thì nhiệm vụ của con này như thế nào? Nhiệm vụ của cái son này là khung cửa sổ để đưa cái hơi lạnh xuống ngăn mát nha mọi người. Cho nên nếu mà đưa bên phải là như là đóng hơi lạnh của ngăn mát nha. Còn mình đưa bên trái thế này là đưa hơi lạnh xuống ngăn mát nhiều. Còn đưa qua bên phải là sẽ đóng hơi lạnh xuống ngăn mát. Vì vậy anh em phải mở qua bên này mình là để cho cái hơi lạnh của cái ngăn đông nó tràn xuống ngăn mát, là nó sẽ lạnh ngăn bụng ngăn mát mọi người. Rồi bắt đầu mình chỉnh cái ngăn nhiệt độ của ngăn đông nè. Nhiệt độ ngăn đông là đây là volume nha, volume nè. Thì anh em nhìn thấy chữ min và chữ mát thì đây là volume tăng mở nha mọi người, tăng giảm nè. Nếu mà mình vặn vào vị trí bên trái á, là giảm, mà dặn lên vị trí bên phải mát đó là tăng số lớn nha mọi người. Thì những cái tủ này anh em xài nhiều thì anh em để số trung bình xài, để vị trí trung bình thôi. Còn muốn mà lạnh đông nhiều thì anh em tăng số lớn lên, qua mát cũng được. Đó, tùy theo cách ở nhà để đồ nhiều clip nữa sử dụng. Cái đối với cái dòng tu sáp này thì cái cách chỉnh thì nó cũng rất đơn giản, chứ không có gì khó đó. Thôi clip này đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để luôn luôn mình có cái động lực làm những clip mới. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người và các bạn.